Bác sĩ Bệnh viện Việt Đức cảnh báo 3 đừng khi điều trị F0 tại nhà: tiền mất tật mang, không thấy khỏe lên, có khi còn mang thêm di chứng. Mắc Covid-19 và điều trị tại nhà ảnh hưởng rất nhiều đến tâm lý của bệnh nhân và người nhà. Tuy nhiên, bác sĩ nhắc nhở chúng ta phải thật tỉnh táo. Trước tình hình các ca nhiễm Covid-19 đang tăng nhanh, nhiều bệnh nhân và người nhà không tránh khỏi tâm lý hoang mang, lo sợ. Điều này đã dẫn đến nhiều quan niệm sai lầm do mọi người truyền tai nhau. Từ thực tế này, bác sĩ Trần Quốc Khánh, Bệnh viện Việt Đức đã có một livestream chia sẻ về những điều cần trang bị khi điều trị F0 tại nhà. 1. Mắc Covid-19 không nên hoảng loạn. Trong giai đoạn đầu mở cửa trường học và các hoạt động bước vào giai đoạn bình thường mới, các ca F0 đang có xu hướng tăng nhanh. Tuy nhiên, bác sĩ Khánh khuyên mọi người không nên quá lo lắng. Lý do là bởi hầu hết mọi người đã tiêm 2 hoặc 3 mũi nên nếu có mắc thì tiên lượng rất nhẹ. Bằng chứng rõ ràng nhất là tỷ lệ nhiễm cao nhưng tỷ lệ nhập viện và tử vong rất thấp. Trên thế giới đã có nhiều nước không bắt buộc đeo khẩu trang. Một số quốc gia đã xem đây là bệnh đặc hữu. Thêm vào đó, chính phủ cũng đã mở dần cửa, nối lại các chuyến bay, trường học, khu du lịch. Đối với các trường hợp mắc Covid-19 thì chủ động về nghỉ ngơi đến khi khỏe lại là có thể tiếp tục làm việc bình thường. Dựa trên những cơ sở này, nếu bản thân hoặc trong gia đình có người là F0 thì vẫn có thể bình tĩnh và điều trị mà không cần quá lo lắng. Bác sĩ Trần Quốc Khánh cũng lưu ý rằng tâm lý là yếu tố đầu tiên ảnh hưởng đến quá trình khỏi bệnh. Người mắc Covid-19 muốn khỏi nhanh và khỏe mạnh thì cần giữ thái độ lạc quan và tích cực. 2. Quá trình chăm sóc và điều trị tại nhà và những điều không nên làm. Sau khi đã ổn định tâm lý thì việc mà những F0 cần làm đó là báo với cơ quan sắp xếp công việc. Đồng thời, mọi người cũng cần thông báo cho gia đình để bố trí người hỗ trợ nhu yếu phẩm thiết yếu. Để hạn chế lây lan cho người khác, người nhiễm Covid-19 nên chuẩn bị phòng riêng hoặc thuê phòng riêng, tuân thủ các quy định về cách ly của Bộ Y tế. Để đề phòng những trường hợp trở nặng, bệnh nhân và người nhà cũng cần lưu số trạm y tế, đội hỗ trợ Covid lưu động hoặc 115 để tiện liên lạc khi xảy ra tình huống khẩn cấp. Cụ thể, người mắc Covid-19 và người nhà bệnh nhân cần lưu ý quy trình tự chăm sóc, điều trị tại nhà bao gồm: người mắc Covid-19 nên nghỉ ngơi, vận động thể lực nhẹ, phù hợp với tình trạng sức khỏe, tập thở ít nhất 15 phút mỗi ngày, uống nước thường xuyên, không đợi đến khi khát mới uống nước, tăng cường dinh dưỡng, ăn đầy đủ chất, ăn trái cây, uống nước hoa quả. Bổ sung những món tăng cường như súp, canh gà, cháo hành với các loại rau thơm và gia vị, tăng cường gia vị nâng cao sức đề kháng như tỏi, gừng, ớt đỏ, nghệ, tiêu, vân vân. Thay nước lọc bằng nước Orezon. Trẻ em còn bú thì cho bú tăng cường nếu sốt, trẻ nhỏ thì nhắc uống nước sau một khung giờ nhất định. Xúc họng bằng nước muối tầm 4 tiếng một lần. Vệ sinh răng miệng trước rồi rửa mũi, nhớ nhỏ mắt khi ngủ và sau khi ngủ dậy. Tinh thần, suy nghĩ tích cực, duy trì tâm lý thoải mái. Thuốc điều trị tại nhà chỉ tập trung điều trị triệu chứng như hạ sốt, giảm ho, long đờm, bù điện giải và vitamin. Nếu bệnh nhân bị sốt thì nên mặc áo quần mỏng, uống nhiều nước, chườm mắt nách, bẹn, trán, nơi da mỏng và nhiều mao mạch nông. Trong trường hợp khi dùng thuốc hạ sốt 2 lần không đỡ, người mắc Covid-19 phải thông báo ngay cho cơ sở quản lý người mắc Covid-19 tại nhà để được xử trí. Ngoài ra, bệnh nhân có thể dùng thuốc giảm ho khi ho khan nhiều. Đặc biệt, trong livestream bác sĩ đã nhấn mạnh F0 có 3 điều không nên làm. Không dùng thuốc mọi người mách bảo, xách tay. Không dùng kháng sinh khi chưa có chỉ định. Không khuyến cáo điều trị chuyên sâu, không cần thiết như chống đông máu, corticoid, kháng virus. Lý do là bởi những thuốc này chỉ được sử dụng với sự kê đơn từ bác sĩ và có chỉ định, theo dõi rất chặt chẽ. Thường thuốc kháng virus ưu tiên với đối tượng nguy cơ cao như chưa tiêm đủ vaccine, trên 65 tuổi, bệnh nền chưa ổn định và nên dùng 5 ngày đầu từ khi phát hiện bệnh. Bác sĩ cho biết tất cả các loại thuốc này đều có tác dụng phụ, đặc biệt đối với những người nhạy cảm, người có vấn đề về gan thận, phụ nữ đang cho con bú, trẻ nhỏ. Nhiều người lợi dụng tâm lý hoang mang hoặc đơn giản là kinh nghiệm truyền tai nhau nên không có kiểm chứng rõ ràng. Điều này không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến cơ thể của người bệnh mà còn gây lãng phí không cần thiết. 3. Lưu ý một số trang bị cần thiết khi chăm sóc F0 tại nhà. Theo bác sĩ Khánh, khi có người nhà bị mắc Covid-19, chúng ta cần chuẩn bị những dụng cụ và đồ dùng thiết yếu. Cặp nhiệt độ 2 cái, que test nhanh 20 que, máy đo po, khẩu trang, găng tay 1 hộp, tấm kính chắn, máy theo dõi bệnh nền, máy thử tiểu đường, máy đo huyết áp, cũng như các thuốc đi kèm, hạ áp, tiểu đường, vân vân. Thuốc men, chuẩn bị 1 tháng, hạ sốt các loại, Efferzagan, Pana do sủi, đặt hậu môn, Orezon pha uống, nước, muối xúc họng, nước rửa mũi, xịt mũi, thuốc nhỏ mắt, thuốc long đờm, thuốc chống ho, multivitamin, cồn sát trùng, nước sát khuẩn tay và vật dụng khác, thảo dược trị cảm cúm theo đông y, thuốc điều trị bệnh nền, hạ áp, tiểu đường, bình xịt hen. Đối với tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục tăng lên như hiện tại,
chúng ta cần tự giác tuân thủ quy định 5K cũng như tiêm vaccine đầy đủ. Khi không may bị nhiễm Covid-19, mọi người cần bình tĩnh và thật tỉnh táo để không làm cho tình hình ngày càng xấu đi. Nếu thấy video mà Đông Y Gia Truyền Tấn Khang chia sẻ trên có ích, các bạn hãy chia sẻ trên Facebook và các trang mạng xã hội khác cho người thân và bạn bè mình cùng biết nhé. Cũng đừng quên nhấn like, share, bấm vào hình cái chuông và đăng ký kênh để ủng hộ người làm video. Chuyên gia Đông Y Gia Truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở các video sau.